Xe máy Trung Quốc nhái Yamaha Exciter, động cơ mượn Honda. Mẫu xe côn Vogue BA 150 gây chú ý với ngoại hình sẽ liên tưởng đến chiếc Yamaha Exciter phổ biến. Triển lãm mô tô Malaysia 2024 đã chứng kiến sự xuất hiện của nhiều thương hiệu xe mới tại thị trường, trong đó có Vogue, thương hiệu con thuộc tập đoàn Lonkin Trung Quốc. Theo sân thị trường Malaysia, Vogue đã giới thiệu hai mẫu xe máy BR150 và CU525. Trong đó BR150 thu hút sự chú ý khi sở hữu thiết kế có nhiều nét tương đồng với Yamaha Exciter. Đối đầu với Yamaha Exciter 150, Honda Winner X và Benny R118i, Vogue BR150 gây ấn tượng thiết kế mạnh mẽ, táo bạo. BR FR150 hướng tới những người mới làm quen với xe côn tay, và Malaysia là thị trường đầu tiên trong khu vực Đông Nam Á. Mẫu xe này chính thức tiếp cận và rất có thể mẫu xe này sẽ rất sớm Việt Nam, ít nhất là qua con đường nhập khẩu tư nhân. The Vogue FA FR Manual Carrot Recent Model was allowed adjusting extension is unapparent, the easily reminiscent of the popular Yamaha Exciter. Malaysia Auto Show was witnessed the appearance of the many new cars brands in this market, including Vogue, a subbrand of the Loning Group. Introducing the Malaysian market, Vogue introduced to the motorbike modern. Among them, the attract attention when the processing a design that had many similarities with the Yamaha Exciter. The Malaysia Exciter. Vogue FR150 sở hữu phong cách đặc trưng của dòng xe con tay thể thao. Underpone, dàn áo được tạo ra từ những cắt xé táo bạo, đậm chất thể thao. Đầu xe tích hợp cụm đèn chiếu sáng đi kèm mặt nạ thiết kế tương tự với Yamaha Exciter 115 VVA. Phần trước tích hợp cụm định vị được tạo ra khá giống với Ducati. Theo thông số nhà sản xuất công bố, Vogue FR150 có kích thước là 1958, chiều dài cơ sở 1920, khoảng sáng gần 145mm và chiều cao yên 795mm, trọng lượng 123 kg. Cả hai bánh xe đều là mâm 17 inch, lốp trước 90/80 và lốp sau là 120/70. Bình nhiên liệu là 5,8 lít.